Kênh Nguồn Hy vọng xin giới thiệu đến bạn câu chuyện phá hoại hạnh phúc gia đình người khác, nghiệp nặng khôn thấu. Dưới đây là nội dung câu chuyện. Người xưa coi trọng sự chung thủy trong hôn nhân, đặc biệt kiêng kỵ phá hoại hạnh phúc gia đình người khác vì hiểu rõ kết cục thảm khốc cho kẻ thứ ba theo luật nhân quả. Câu chuyện nhân quả này xảy ra vào đời nhà Tống tại Hàng Châu, Trung Quốc. Có cặp vợ chồng di cư tới một thị trấn nhỏ để mở tiệm buôn bán vải vóc, tiệm đông khách nên thuê thêm người phụ bán hàng. Thôn nữ họ Tôn là người chăm chỉ nên được vợ chồng chủ tiệm tuyển dụng. Thôn nữ họ Tôn vốn khéo léo và mau miệng, lại hiểu tâm lý khách nên từ ngày được tuyển vào bán được nhiều hàng hơn trước. Tuy nhiên khi thấy vợ chồng chủ tiệm tình thắm thiết, làm ăn phát đạt, thôn nữ họ Tôn nghĩ mà tuổi cho bản thân, hàng đêm cô đều thấy ghen tức với hạnh phúc của bà chủ. Tự hỏi một người có nhan sắc thường thường như vậy tại sao lại được hưởng phúc, trong khi mình xinh đẹp, tháo vát như vậy lại chẳng tìm được đấng lang quân cho xứng. Tình cờ một hôm bà chủ có việc xa nhà mấy ngày, Tôn thị thấy vậy mở cờ trong bụng, nghĩ thầm sẽ tìm cách dụ dỗ ông chủ Hồng chiếm đoạt vị thế của bà chủ. Quả là đúng như tính toán của Tôn thị. Ông chủ thấy vợ xa nhà, lại thêm cô giúp việc xinh đẹp, trẻ trung thể hiện cảm tình, nên đã buông thả bản thân. Đôi bên tiếp tục qua lại ngay cả khi bà chủ về nhà. Bà chủ sau đó biết chuyện, đã yêu cầu chồng mình cho người làm nghỉ việc. Tuy nhiên Tôn thị đã khéo léo tìm cách chiếm được tình cảm của ông chủ, và không những không bị đuổi, mà còn được trở thành vợ lẽ. Buồn rầu vì chồng phụ bạc, bà chủ đã bỏ nhà ra đi, để lại cả cơ ngơi cho Tôn thị. Tôn thị chính thức được làm chính thất, rất sung sướng mở tiệc linh đình suốt mấy ngày. Tiệc tan là lúc thấy mệt, bèn bảo chồng nằm nghỉ rồi thiếp đi lúc nào không hay. Tôn thị thấy mình đang bị ai đó lôi xình xịch xuống hố sâu hút, cứ thế bị lôi đi, đau đớn vô cùng, la hết mỏi miệng mà không thoát thân. Tiếp đến Tôn thị cảm thấy mình bị quẳng vào một chậu nước lỏng bốc mùi rất khó chịu, rồi toàn thân nóng bỏng như thiêu như đốt, cảm giác như từng thớ thịt của mình đang bị tách dần ra khỏi cơ thể. Đau đớn không lời nào tả xiết, miệng cũng không thể kêu được, xung quanh đó là những tiếng kêu gào thảm thiết thật rùng rợn. Tôn thị cố giơ tay cầu cứu, nhưng lại bị giật xuống, cứ thế đau đớn khôn thấu. Tôn thị bất chợt tỉnh giấc, người vã mồ hôi, vì sợ, tim đập thình thịch với cơn ác mộng như trên hiện rõ mồn một trong đầu, vội kêu gia nhân mời thầy cúng về giải mộng đuổi tà. Thầy cúng tới nói Tôn thị đuổi hết gia nhân khỏi phòng, rồi nghiêm trọng nói rằng, những gì vừa xảy ra tôi không phải là mộng đâu phu nhân, đó là những gì mà bà sẽ phải trải qua sắp tới. Tôn thị nghe vậy hốt hoảng hỏi, đó là ác mộng, tôi nhớ rõ mà, sao có thể là điều sắp xảy ra với tôi? Thầy cúng đáp, đó là những gì bà sẽ phải trải qua ở dưới địa ngục, phán quan mộng báo cho bà biết trước, đó là nghiệp mà bà phải trả cho những gì đã gây ra. Trời đất chứng giám cho hôn nhân của con người, bà đang tâm phá hoại, khiến họ chia lìa, làm khổ người vợ, trời đất quỷ thần đều không dung thứ. Đó là kết cục tất yếu của những ai tà dâm với người đã có vợ, chồng. Một là chịu ngâm vạc dầu không thể đầu thai, hai là làm kiếp súc sinh bị hành hạ, sát thân, ba là làm người thui chột, tàn tật, số phận hẩm hiu khổ sở vô cùng. Tôn thị nghe xong vội quỳ xuống xin thầy cúng giúp giải nghiệp. Thầy cúng lắc đầu nói rằng, tôi chẳng thể làm gì, giờ phụ thuộc vào bà. Hãy xả bỏ nghiệp lực bằng cách tu tâm dưỡng tính và gửi thân nơi cửa Phật. Chỉ có thế tội nghiệp nặng này mới được gột sạch. Tôn thị như chợt tỉnh mê, cúi đầu bái lại cảm tạ thầy cúng rồi khăn gói ra đi, lòng nguyện tu tâm tích đức để tránh khổ nạn khủng khiếp sắp xảy ra với mình. Con người làm gì cũng tạo nhân quả, một khi đã tổn hại tới người khác thì sẽ phải hoàn trả nghiệp lực gây ra. Phá hoại hạnh phúc người khác tội nặng khôn thấu vì nghiệp quá dày. Nếu không sớm tu tâm tích đức, cho dù trên dương thế có hưởng lạc sung sướng đến mấy, lúc tạ thế sẽ là thời gian khủng khiếp nhất cho họ.
nhân quả không bỏ sót một ai và rất công minh. Trên đây là nội dung câu chuyện phá hoại hạnh phúc gia đình người khác, nghiệp nặng khôn thấu. Nếu thấy video này hữu ích, bạn vui lòng nhấn nút like, đăng ký kênh và chia sẻ cho cộng đồng. Chúc bạn luôn bình an, hạnh phúc, tràn đầy sự thiện lương và lòng chân thật. Cảm ơn bạn đã theo dõi.